Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại với channel của Bư Bon Bon. Mọi người biết sao, mình đã ấp ủ cái video này rất là lâu và mình muốn làm về cái chủ đề này rất là lâu rồi. Và đáng nhẽ ra thì cái video này sẽ xuất hiện trên channel của mình trong khoảng 1 hay 2 tuần trước. Nhưng mà vì một vài trục trặc cho nên là mình chưa thể đăng nó lên được. Và trước khi bắt đầu vlog ngày hôm nay thì mình muốn nói một vài lý do tại sao mình lại làm về chủ đề LGBT như vậy nha. Xung quanh mình mình có rất nhiều người bạn ở trong cộng đồng LGBT và không phải ai cũng đủ dũng cảm và đủ khả năng để come out với mọi người, gia đình nè, bạn bè nè và những người xung quanh nữa. Và mình cảm thấy là xã hội Việt Nam bây giờ mọi người đã rất cởi mở về cộng đồng LGBT và về những người trong giới tính thứ ba. Nhưng mà trong một vài buổi trò chuyện với bạn bè của mình ở trên trường thì mình tình cờ nghe được một vài câu chẳng hạn như là tao không kỳ thị gì tụi nó đâu. Nhưng mà thì mọi người biết sao không? Sau cái cụm từ nhưng mà đó nó xuất hiện rất là nhiều những cái ý xấu và những cái suy nghĩ tiêu cực, những cái nhìn không có khách quan về các bạn ở trong cộng đồng LGBT. Cho nên là khi mình tham gia vào cái cuộc trò chuyện đó, mình cảm thấy rất là không thoải mái và có một chút khó chịu. Cho nên là mình muốn làm cái vlog về chủ đề này để những bạn sinh viên như tụi mình có thể lắng nghe và biết được cái cảm nhận cũng như là cái suy nghĩ của các bạn sinh viên ở trong cộng đồng LGBT là như thế nào. Và ngoài ra thì mình cũng có một cái cuộc phỏng vấn nho nhỏ đối với các cái nhân vật ở trong trường đại học để xem mọi người nghĩ gì về các bạn sinh viên đang ở trong cộng đồng LGBT nha. Có thời gian cô sống ở ngoài khá lâu, thành ra là cái chuyện đó đối với cô là chuyện bình thường. Thì đối với cô, những bạn đó cũng giống như những bạn khác thôi. Chị thấy đó là bình thường mà. Em thấy điều đấy là điều bình thường. Nó gọi là kiểu mà ông trời đặt các bạn ở sai vị trí. Thì cũng bình thường thôi, cũng như hòa nhập với xã hội cũng hiện đại rồi. Thì thật ra là trong trường mình có rất nhiều bạn cũng trong cộng đồng LGBT, nhưng mà thật sự là mọi người chỉ thấy được một phần thôi. Còn các bạn còn lại thì thật sự mấy bạn đó là kín. Vậy vì sao? Tại vì trong môi trường học còn rất nhiều sự kỳ thị dành cho LGBT. Mình chứ thực sự thấy ai đó confirm mình là gay ở đại học y dược cả, nhưng mà thực sự đại học y dược có rất nhiều gay và các bạn LGBT nói chung. Các bạn ấy kiểu tiếp nhận mọi chuyện cũng khá là bình thường. Mình thấy kiểu chắc cũng không sao. Một vài cuộc trò chuyện thì có thể là đã nghe rồi, kiểu như là họ cảm thấy như là những từ đại loại như là kiểu như kỳ thị, như là tỏm những người đó. Bản thân mình thì mình kiểu như là muốn phản bác lại rằng là họ không xấu đến như vậy. Cho nên là nhưng mà lúc đó cũng không có dũng cảm, cũng không có dũng khí để nói, thế là lại thôi, lại im lặng tiếp. Người trong gia đình cô hay con cô mà là thuộc cộng đồng LGBT thì không phải đến lúc bạn đó come out cô mới biết. Ngay cả nếu như mà bạn đó không come out với cô thì cô cũng sẽ tạo điều kiện để cho bạn đó come out. Thật ra nếu chị là một người như vậy thì mình sẽ phải trải qua nhiều cái cung bậc cảm xúc lắm. Cái sự thú nhận của mình có làm cho cha mẹ của mình đau lòng hay không? Rồi sau khi mà mình thú nhận xong thì cha mẹ mình sẽ cảm giác như thế nào? Rồi sau khi mà mình thú nhận xong thì cái cuộc sống của mình trong gia đình nó có được bình thường như trước giờ hay không? Cũng không có gọi là phản ứng lắm. Tại vì bây giờ con nó đã nó như vậy thì mình cũng chấp nhận nó như vậy, chứ mình không có đưa mà gọi là áp lực bé ha. Cái đó làm ảnh hưởng đến sức khỏe của bé và cái tâm lý của bé. Đó rất là quan trọng đó, để cho bé thoải mái. Tất nhiên là em sẽ nói, nhưng mà em sẽ chọn một cái thời điểm thích hợp. Mình thật sự là người trong cộng đồng. Mình nói với ba mẹ mình từ lúc mình lớp 6 rồi. Thật sự mình là bẩm sinh, nhưng mà kiểu lên lớp 6 thì mình mới nhận thức được như vậy. Tuy ba mẹ sẽ không chấp nhận các bạn đó đâu, nhưng các bạn hãy chứng minh bằng thực lực của các bạn đi. Ba mẹ sẽ dần dần chấp nhận thôi. Chị đã dám chia sẻ cái này với gia đình, tại kiểu như trong quá khứ đã từng bị phát hiện hết một lần, cho nên là kiểu như là khi đó mình vừa mới học lớp 10 thì vô tình kiểu như chỉ là bạn bè bình thường thôi, nhưng mà lại bị mọi người không biết hiểu lầm, thế là lại kể với ba mẹ, mà ba mẹ lại không cần biết là đúng hay sai, chỉ việc đánh đập rồi lại khẳng định là thà giết mình còn hơn là để mình sống theo điều đó.
bị stress á, thậm chí là có nhiều lần muốn giải thoát cho xong. Bố mẹ thì mình nghĩ họ cũng có coi qua một vài chương trình, cũng có biết, nhưng mà việc suy nghĩ về con cái mình có thuộc cái nhóm đấy thì mình cũng chưa do hỏi lắm, mình cũng không rõ. Cô nghĩ cô sẽ sốc lúc ban đầu khi mà mình hàng ngày mình cảm thấy hình như là có cái gì đó khác. Nhưng mà sau đó thì mình phải chuẩn bị tâm lý của mình trước, và cô nghĩ là khi mà cái thời điểm bạn come out thì cô đã chuẩn bị tâm lý sẵn rồi. Cô nghĩ là tùy cái background của mỗi người. Những bạn mà làm cha mẹ mà theo kiểu truyền thống và không có tiếp xúc với xã hội bên ngoài nhiều á, thì có thể sẽ resistant, tức là hesitate, tức là bạn không có muốn đối diện, muốn tránh né nó và không có sẵn lòng cởi mở khi mà con mình come out. Với những ba mẹ mà ở nông thôn á, thì cái mức độ tiếp nhận người ta sẽ ít hơn. Tại vì họ cái sự tiếp nhận ở nông thôn nó sẽ bị hạn hẹp hơn. Còn ví dụ như là ở thành thị người ta sẽ có thể là dễ dàng tiếp nhận cái việc đó hơn. Chú cũng lắng nghe, cái đó là gọi là chú cũng lắng nghe để cái con nó định hướng của con nó như thế nào. Cũng như các bậc phụ huynh khác thôi, khóc không chấp nhận, nhưng mà các bạn cứ sống tốt, các bạn sống hạnh phúc, ba mẹ các bạn sẽ tự chấp nhận thôi. Mình chưa có come out cho nên mình cũng không biết phản ứng của bố mẹ mình ra sao cả, nhưng mà mình nghĩ là họ cũng sẽ khá là sốc đấy, cho nên mình sẽ từ từ kiếm một cái cơ hội thuận lợi nào đó để nói ra cho mọi người biết. Cấp 3 khi mà bị ba mẹ vậy, sau đó ba mẹ kiểu như là cách ly mình khỏi tất cả mọi người, khỏi bạn bè, thì mình chả có ai ngoài những người chị em trong gia đình. Thì khi đó mình cảm thấy là kiểu như là mình còn nơi để họ có động lực cho mình để mình cố gắng tiếp. Chỉ được một vài người, cũng chả nhiều. Thì khi trước thì có một người bên cạnh, kiểu như người đó luôn bảo vệ, luôn khiến cho bản thân cảm thấy được là chính mình. Thì khi đó ngoại trừ người đó ra thì tất cả mọi thứ đều phải là sống giả tạo. Thực ra từ trước tới giờ mình không có gồng, cho nên là lúc nào mình cũng cảm thấy là bản thân cả kiểu mình thích làm gì thì mình làm, mình thoải mái chia sẻ cho mọi người về sở thích, mọi thứ mình muốn, hay là mình thích cái gì, mình ghét cái gì. Nói chung thì mình sống kiểu cũng khá là tự do, vô lo, cho nên lúc nào mình cũng cảm thấy là bản thân cả. Thời gian đầu sẽ rất khó khăn, nhưng mà các bạn không thấy thôi, có rất nhiều người ủng hộ các bạn. So I hope you guys gonna be happy and be yourself. Phải sống cho mọi người thấy rằng mình là người có năng lực và có tài năng. Chỉ có năng lực, tài năng thì mình mới có thể khẳng định với mọi người một việc rằng bạn phải công nhận tôi. Các bạn hãy cứ tự tin sống đúng với giới tính của mình. Vì một cái gì đó mà sống sai đi rồi là đến lúc các bạn lại nuối tiếc. Mình hy vọng là mọi người sẽ tìm thấy được bản thân, tìm thấy được con đường mà mình muốn đi. Có thể nó sẽ khó khăn hơn so với những người bạn khác, nhưng mà mình nghĩ mọi thứ đều có cái giá của nó thôi. Sau khi trải qua đắng cay ngọt bùi thì chắc chắn mọi người sẽ gặt hái được những điều tốt đẹp nhất. Cảm là phải cố gắng để chứng minh được bản thân, phải cố gắng để thành công. Bởi vì khi mà bạn đạt được thành công ấy, thì tất cả mọi người sẽ chả quan tâm bạn là ai, bạn là người như thế nào cả. Thì chỉ vậy thôi bạn mới có thể làm được, không cần nói nhiều, chỉ cần hành động thôi. Các bạn đừng có sợ hay là ngại thể hiện ra ngoài, hãy là chính bản thân mình đi, thì các bạn sẽ được tự do, các bạn sẽ được hạnh phúc, được mọi người tôn trọng. Cố lên. Ở ngoài kia còn có rất nhiều bạn sinh viên đã và đang trải qua những cái giai đoạn mà mọi người đang trải qua. Như mọi người thấy đó thì mình chỉ random những nhân vật phỏng vấn ở trong video thôi. Và tất cả mọi người đều ủng hộ cộng đồng LGBT. Mọi người ủng hộ cách mà các bạn thể hiện bản thân mình, cách mà các bạn là chính mình, sống mạnh mẽ và sống thật với bản thân mình nhất. Mình hy vọng là cái video này dù nhỏ thôi nhưng mà nó sẽ đến được với những người cần nó nhất trong khoảng thời gian này, hoặc là trong bất kỳ khoảng thời gian khó khăn nào của cuộc sống. Và mình mong là cái vlog ngày hôm nay dù ít hay nhiều thì cũng sẽ là một cái nguồn động lực nho nhỏ đối với những bạn sinh viên trong cộng đồng LGBT mà đang gặp khó khăn khi mà đối diện với bản thân mình và đối diện với những người xung quanh mình. Và nếu mọi người có một cái lời chia sẻ nào hoặc là có một cái câu chuyện nào thì hãy comment ở dưới này và tụi mình sẽ cùng tâm sự nha. Còn bây giờ thì tạm biệt tất cả mọi người.